Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 158, sau khi Thạch Hạo phóng người về phía cánh hoa tiên đạo, anh ấy đã nhanh chóng tiến vào cánh cửa bước vào tiên cổ. Không lâu sau, bên trong tiên cổ, một vòng xoáy hiện ra, thân hình Thạch Hạo từ bên trong đó cũng đi ra bên ngoài. Nhìn về phía trước, thanh âm Thạch Hạo vang lên nói, đây chính là nơi sâu trong tiên cổ sao? Dứt lời, anh ấy đảo mắt dò xét. Nhất thời, những bậc đá cổ trước mắt làm Thạch Hạo có chút hứng thú. Ngay lập tức, anh ấy liền dò xét nó rồi thử làm một vài thí nghiệm nhỏ. Ở bên ngoài, mọi người quan sát nhìn thấy Thạch Hạo làm như vậy thì cảm thấy vô cùng kỳ quặc. Ngay lập tức, họ lại di chuyển tầm mắt đến một nơi khác. Nhất thời, khi tầm nhìn di chuyển, họ thấy ở phía xa, Lục Quan Vương Ninh Xuyên đang giao chiến với một thiếu niên trẻ tuổi. Lần này, đối thủ của hắn ta là Lý Phùng Minh, một thiếu niên thiên tài cũng vô cùng mạnh mẽ. Thậm chí, hắn ta đã từng lấy mạng từ Quan Vương. Xem tới đây, mọi người kinh ngạc, thế nhưng sau đó, họ lại di chuyển chiếc gương kia tới một nơi khác. Lần này, xuất hiện trước mắt họ là Truyền Nhân Tiên Điện. Lần này, đối thủ của Truyền Nhân Tiên Điện trong bộ chiến giáp màu bạc chính là tên thiếu niên sở hữu vòng lục đạo luân hồi ở sau lưng. Hiển nhiên, chiến lược của hai người này là vô cùng cân bằng, vì thế một cuộc chiến khốc liệt diễn ra là điều tất yếu. Tiếp theo, ánh mắt mọi người lại di chuyển đến một nơi khác. Lần này, xuất hiện trước mắt họ là Nguyệt Thiền và thứ thân của mình. Trước mắt họ, hình ảnh một con rồng bất chợt hiện ra. Thế nhưng, đây không phải là một cuộc giao chiến, Nguyệt Thiền có vẻ như muốn làm gì đó. Lại một lần nữa, chiếc gương kia xoay chuyển. Hiện lên lúc này chính là hình ảnh của bé Thỏ và Tào Vũ Sinh. Thời gian vừa rồi, hai người luôn đi sát với nhau, thế nhưng đang đi, bất chợt Tào Vũ Sinh dừng lại. Thấy vậy, bé Thỏ liền nhéo tay hắn. Thế nhưng, Tào Vũ Sinh vẫn ú ớ, cánh tay rất nhanh đã chỉ về phía trước. Theo ánh mắt hai người nhìn lên thì thấy thân hình Tần Hạo phóng về phía trước. Sau đó, vung chiến mâu trong tay, Tần Hạo liền xuyên qua người đối thủ của mình, khiến tên kia cứ thế tan vỡ trong hư không. Cuối cùng, liêu qua một lượt thiên tài xem họ đang làm gì, đám người kia dừng lại ở hình ảnh tội huyết. Nương theo đó, hình ảnh Thạch Hạo hiện ra. Lúc này, anh ấy vẫn đang quanh quẩn bên những bậc thang để nghiền ngẫm. Sau đó, bàn tay đánh ra phù văn để xem thử nơi này. Thấy vậy, một người khác lại chuyển sang tìm kiếm hình ảnh của Hoang. Thế nhưng khi soi vào, vẫn là hình ảnh của Thạch Hạo. Đến đây, mọi người mới hiểu, tội chính là Hoang, Hoang chính là tội. Điều này làm không ít người kinh ngạc và tức giận. Tiếp theo, ánh mắt mọi người lại chuyển hướng tới một nơi khác. Lần này, xuất hiện trước mắt họ là một thiếu niên sở hữu trùng đồng. Lúc này, thiếu niên mạnh mẽ kia đang chịu sự công kích của 4 thiên tài của tộc khác, thế nhưng vẫn không bại mà còn mạnh mẽ tấn công. Nhìn thấy hình ảnh này, một số người bên ngoài bàn tán nói, dường như đây là trùng đồng giả của Thư viện Tiên Vẫn, cả đời hắn chỉ thua đúng một người sau đó bỏ mạng. Nghe vậy, mọi người kinh ngạc lên tìm kiếm người tên Thạch Hạo, kẻ đã lấy mạng trùng độc giả. Thế nhưng, là bọn họ kinh ngạc hơn khi vừa tìm kiếm thì hình ảnh Hoang cùng tội lại hiện ra. Đến đây, mọi người mới hiểu ba người này chính là một. Bên ngoài, khi mọi người hiểu ra vấn đề, hàng loạt giáo lớn chấn kinh, đám giáo chủ đứng ngồi không yên. Còn cha mẹ Thạch Hạo biết con vẫn còn sống và cuột khởi, họ khóc nức, những tiếng gào thét không ngừng vang xa. Trong tiên cổ, Thạch Hạo ngước đầu nhìn hư không, nói: ta đoán chừng rất nhiều người đang ngắm nhìn ta. Người của các giáo từng truy sát ta, đệ tử của các ngươi ở đây, ta sẽ quét sạch toàn bộ. Dứt lời, Thạch Hạo liền hô lớn, sau đó bắt đầu vạch trần tội ác của toàn bộ các giáo. Nói xong, Thạch Hạo cười lớn rồi liền ngồi xuống. Sau lưng, phù văn màu vàng tỏa ra khí tức vô cùng kinh người. Thời gian qua đi, từng luồng năng lượng mạnh mẽ không ngừng đi vào trong cơ thể. Theo đó, thân thể Thạch Hạo bắt đầu xuất hiện những vết rách. Trên miệng, máu huyết cũng bắt đầu sôi trào. Thế nhưng, anh ấy vẫn cắn răng chịu đựng. Cuối cùng, một luồng hào quang tỏa ra, uy áp chiếu rọi khắp trời. Thạch Hạo chính thức thành thần, chậm rãi đứng dậy, ánh mắt Thạch Hạo như bùng cháy. Phía xa, một tên tóc bạc trên mình tỏa ra một luồng ánh sáng đỏ, cảm nhận được khí thức này cũng chậm rãi mở hai mắt. Nhìn Thạch Hạo, trong mắt hắn ta tràn đầy sự lạnh lẽo, còn nam nhân kia vừa đột phá, anh ấy đã đi tìm đối thủ. Và người đầu tiên anh ấy chọn chính là sinh linh của Yêu Long Đạo Môn. Nhất thời vừa gặp nhau, Thạch Hạo chỉ nói vài lời, sau đó đã liền cầm chiến kích đánh về phía trước. Sau chiến ngắn ngủi, con dao long kia đã bị Thạch Hạo vùi dập, công kích đánh ra đều bị phá tan. Cuối cùng, kết cục của nó là bỏ mạng. Phía xa, chứng kiến trận chiến này, tên tóc bạc kia nhìn Thạch Hạo một cách vô cùng chăm chú, không biết hắn ta định làm gì. Đến đây thì hết tập 159 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại!